job to introduce Aspergillus already, so we don't need to spend too much time on that. Yeah. Okay, so this may seem like a strange picture to begin my talk with. But the reason I put this up is the device that the priest is holding is called an aspergillum. Okay. Sorry, I'm not clear the meaning. Okay, so this the item that the priest is holding is called an aspergillum. Cái trà sứ mà vung cái này thì nó có cái hình tượng là giống như là những cái bào tử đúng không ạ? Giống như nó giống cái tên nó giống như là Aspergillus. Yeah. Okay, this device, okay, so this thing here, it's designed to throw holy water over a crowd of people. Cái dụng cụ đấy thì sẽ là mong muốn là vẩy những cái nước thánh để đến tất cả mọi người. Okay, and the reason the Aspergillus is called Aspergillus is because it looks like that item. Và đấy là lý do làm sao mà cái con Aspergillus lại có cái tên như vậy ạ. But Aspergillus isn't trying to throw water over a crowd of people. It's scattering its spores. And every time there's a breeze or some wind, many millions of spores are released into the environment. And those are what we breathe in, and those are what cause infection. Và Aspergillus thì nó sẽ không phát tán cái nước thánh nhưng mà nó sẽ phát tán cái bào tử ạ. Và mỗi khi mà chúng như là theo gió thì chúng ta sẽ được hít cái bào tử đấy vào trong phổi và nó sẽ phát triển nhiễm trùng ở trong đó. Okay, so there are more than one species of Aspergillus. The one that is most famous and the one that causes most disease is Aspergillus fumigatus. Có rất là nhiều loài Aspergillus và cái hay gặp nhất là Aspergillus fumigatus. However, there are other species that frequently cause disease like Flavus, Niger, and Terrius. And it's important to know which ones are affecting our patients because they have slightly different behavior and they can respond differently to the medication. Và những loài khác cũng gây bệnh như là Flavus, Niger, and Terrius, và mình cần phải biết là cái từng cái loài đấy nó gây bệnh như thế nào bởi vì là nó liên quan đến cái lối sống của mỗi người và liên quan đến cái đáp ứng điều trị ạ. Now, one thing that all Aspergillus have in common is that they are mold fungus, and that means that they exist in the environment to break down and decompose organic matter. That's what they're designed to do. That's Aspergillus is a mold, yeah, and then it's in the wet environment. Yeah. Aspergillus là một loại nấm sợi và nó ở trong cái môi trường ẩm ạ. So in the environment, Aspergillus will find some dead or decaying organic matter, and it breaks it down into its constituent parts. Và Aspergillus thì nó sẽ tìm những cái môi trường ẩm và là môi trường mục giữa để nó phát triển ạ. So when you have a compost heap, what's doing all the work inside the compost is Aspergillus. Compost. Like, compost. Chị Thu Anh. Compost. Cái phân bón thì nó sẽ phát triển à? Khi mà có những cái phân bón ấy, có cái môi trường mà gồm nhiều những cái lá hoại tử và những cái môi trường phân bón thì Aspergillus nó sẽ phát triển. But the problem for us as humans is sometimes Aspergillus ends up in the wrong place, and instead of being in the environment or in compost, it's inside our lungs, which is a very similar environment. Có một cái vấn đề rằng là cái con Aspergillus thì nó phát hiện ra sai cái môi trường, nghĩa rằng là đáng lẽ thì nó phải phát triển trên môi trường ở mục nát và phân bón thì nó sẽ tìm đến một cái môi trường ở trong phổi á. Thì cái môi trường ở trong phổi, những cái hang ấy thì nó có cái môi trường tương tự với những cái môi trường đó và do vậy thì nó phát triển trong phổi á. So once it gets into our lungs, it can cause a range of diseases. Khi mà Aspergillus phát triển ở trong phổi á, thì nó gây nên một loạt những cái bệnh ở trên màn hình á. And here they're listed the main categories of disease in terms of severity going down. So at the top we have SAFS and ABPA, and they are a kind of allergic problem. So you have an allergy to the Aspergillus and it makes your asthma really severe. Thì cái mức độ nặng thì cái mức độ nghiêm trọng ấy thì nó sẽ đi từ cái mức từ dị ứng đến nốt đến nấm phổi mãn tính và đến mức xâm lấn. Thì mức đầu tiên là mức dị ứng là khi mà cái Aspergillus mà được hít vào trong phổi thì nó sẽ gây ra một cái tình trạng dị ứng, và ABPA được gọi là bệnh nấm phổi phế quản dị ứng do Aspergillus. And then the second type of disease is when you just have a little lump
of Aspergillus growing inside your lung. And we call that a nodule or an aspergilloma. And it can cause symptoms, but sometimes not so severe symptoms. Và cái nhóm thứ hai là nhóm nốt nấm Aspergillus hoặc là u nấm Aspergillus, thì nó chỉ phát triển thành một cái khối nhỏ ở trong phổi và nó có thể là không có triệu chứng và cái này nó không nghiêm trọng. Then the next level, the chronic pulmonary aspergillosis, is the area that I'm most interested in, and that is a chronic progressive lung destructive process caused by Aspergillus, where it spreads throughout the lung and progressively destroys the lung tissue. Và cái nhóm thứ ba nữa là cái nhóm nấm phổi mãn tính, thì nó sẽ phát triển vào trong phổi và nó sẽ dẫn đến một cái quá trình sơ hóa và làm mất cái chức năng của phổi ạ. And the last one, which anybody who works with cancer patients or hematology patients will be very conscious about, is invasive aspergillosis. And that affects people who are very vulnerable, have a problem with their immune system, and it's a rapidly fatal infection. Và cái nhóm cuối cùng đó là nhóm nấm phổi xâm lấn, thì đặc biệt ở những bệnh nhân về huyết học và bệnh nhân về ung thư thì nó phát triển rất là nhanh ạ. Và nó gọi là nấm xâm lấn vì nó xâm lấn ở trong phổi. Okay, so that's a little bit of introduction, and now I'm going to talk about what's kind of new, what current issues are there in Aspergillus. Đấy là những cái vấn đề chung về nấm phổi, và bây giờ bạn sẽ nói về Aspergillus. So one of the interesting areas these days in Aspergillus is that I put up a slide saying there were kind of 4 species that caused infection, but in fact we now know that they're not really species. There's lots of small species inside those big species groups, which are really called a species complex. Hiện tại thì sẽ có là về phân loại của nấm Aspergillus, thì mà như phía trên anh vừa nói là có Aspergillus fumigatus, nhưng mà ngay dưới fumigatus thì nó sẽ còn rất là nhiều loài nhỏ hơn nữa, chứ không phải chỉ là mỗi Aspergillus fumigatus, cho nên họ sẽ đặt là Aspergillus fumigatus complex, nghĩa là nó là một cái nhóm ở trong cái loài đó, và dưới cái loài đấy nó có những cái phân nhóm ạ. So within this grouping of Aspergillus fumigatus, although these 5 species, they look identical, you can't tell the difference in the microscope, but if you perform molecular testing, you can identify they're actually different species, and they also have different behaviors, and they can be susceptible to different antifungals. Yeah. Và ví dụ như là Aspergillus fumigatus complex thì sẽ có là 5 cái phân loài ở dưới ạ, và mỗi một cái phân loài này thì nó sẽ liên quan đến cái thói quen của mình, và nó cũng liên quan, và người ta dùng những cái kỹ thuật khác thì người ta có thể xác định được là những cái phân loài này, và mỗi một cái phân loài này thì có thể là nó đáp ứng điều trị là khác nhau. So my colleague in Sydney discovered a new species of Aspergillus fumigatus a few years ago that infects cats. So she's a vet. And this is now called Aspergillus felis, for example, and it's usually resistant to amphotericin. And so with our research, with the samples that we're looking at here, we hope to find new species within the fumigatus complex and know better how to treat them. Thì anh ấy nói là một cái người bạn của anh ấy ở Sydney thì đã phát hiện ra một cái loài Aspergillus fumigatus mới, và có những cái loài thì nó kháng với amphotericin B, và anh ấy mong muốn là anh làm những nghiên cứu ở đây để phát hiện ra những cái loài mới. And another area that is really interesting is the kind of global interest in the disease caused by Aspergillus is changing. So before, we always used to talk about invasive aspergillosis, and that's because it's the biggest problem in kind of Western settings where they have lots of chemotherapy and transplant patients. Thì anh ấy nói là như là cái quan tâm của trên thế giới, trên toàn cầu về Aspergillus thì nó đang có xu hướng là dịch chuyển về cái nhóm bệnh mãn tính. Thì trước đây là người ta quan tâm rất là nhiều đến những bệnh cấp tính, nơi mà người ta có rất là nhiều những bệnh nhân ung thư và những người bệnh nhân mà điều trị hóa chất ấy, thì người ta quan tâm rất là nhiều. Nhưng bây giờ những cái sự quan tâm đấy nó dịch chuyển nhiều hơn, rất là nhiều ở những cái nước châu Âu, Western country, và bây giờ thì họ đang dịch chuyển đến cái bệnh mãn tính. So that focus before doesn't really reflect the problem on a global scale. So now we're seeing that, in fact, chronic pulmonary aspergillosis resulting from previous infection with TB on a global scale is a much bigger problem. So affecting probably 3 million people compared to just 300,000 for invasive aspergillosis. Bởi vì là tại sao người ta cái chuyển đấy, bởi vì rằng là cái mà nấm phổi mãn tính ấy thì nó sẽ có rất là nhiều cái gánh nặng về nấm phổi mãn tính thì sẽ nhiều hơn rất là nhiều, nó vào khoảng là 3 triệu ca mỗi năm so với chỉ khoảng 300.000 ca một năm so với cái ca nấm xâm lấn á. Okay, so that's cryptic species and the burden of disease,
And the third thing that's kind of new and interesting in Aspergillus is the emergence of resistance. So another issue that's interesting with Aspergillus is resistance. Một cái vấn đề nữa mà mọi người quan tâm đến Aspergillus đó là kháng thuốc ạ. So in 2008, some Dutch researchers identified that the rates of resistance in Aspergillus to azoles, so itraconazole, voriconazole, the rate of resistance was higher than they realized, and it was increasing. Và năm 2008 thì người ta có cái báo cáo về kháng thuốc, đó là kháng các azole ạ, itraconazole and voriconazole. And the reason that I put this picture up here is because these are actually tulips with a worried doctor in the tulips. Because in the Netherlands, they discovered that it wasn't that they're giving patients too much azoles that cause the resistance, but that they're using azoles in agriculture in growing tulips that's causing the resistance. Cái bức ảnh kia thì là có một ông bác sĩ và những cái bông hoa tulip ạ. Ở Hà Lan thì người ta dùng azole để điều trị cho những bệnh nhân nấm. Thế nhưng mà người ta cũng dùng azole đấy để dùng làm thuốc trừ sâu hay là trừ nấm ở trong cái trồng cây hoa tulip ở Hà Lan ấy ạ. So actually these flowers which grow all over the world, most of the bulbs come from the Netherlands. And to stop the bulbs becoming infected when they transport them around the world, they put them inside azoles. So those bulbs have a very high concentration of azoles. And this has been described as what's responsible for the increase in patients getting azole-resistant infection. Thì cái hoa tulip này thì sẽ được vận chuyển đi trên toàn thế giới, và trong cái hoa tulip đấy thì nó có một cái bom là cái gì nhỉ? Là họ đặt cái hoa tulip đấy vào cái azole, nhưng mà trong đó thì nó có một cái đậm độ rất là lớn của Aspergillus, và cái việc đó nó sẽ lan truyền cái bệnh đó đi trên khắp thế giới. So it's important that we know for each country how much resistance there is in the environment. Obviously, we live inside the environment, and what's in the environment is what will cause our infection. Thì cái điều quan trọng nhất là chúng ta cần phải biết là cái môi trường sống của chúng ta thì cái Aspergillus đấy nó kháng như thế nào, vì cái việc đấy nó ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta. And so the same as you saw when Professor Nhum put up the world map, there are many countries with no data about the amount of resistance in the environment. Thì cũng giống như cái slide của giáo sư Nhung thì có là rất nhiều đất nước thì không có những cái số liệu để cho chúng ta biết rằng là cái kháng của Aspergillus với azole. But what we can see on this map, maybe the colors are a little bit difficult, but in Europe, China, Australia, the rates of resistance are somewhere below 10% or as up to 20%, but not much higher than 20%. Ở trên cái bản đồ này thì thấy rằng là ở New York, China, Australia thì cái tỷ lệ kháng nó loanh quanh khoảng 10% ạ. However, our research in Vietnam suggests that the rates of resistance in Vietnam are very high. Và anh ấy nghĩ rằng là cái gợi ý mà anh làm nghiên cứu Việt Nam là bởi vì tỷ lệ kháng thuốc ở Việt Nam rất là cao ạ. And we don't have a good comparison with other Southeast Asian countries because no other countries have looked at their incidence of resistance, so it's difficult to put that into context. Và anh ấy cũng không có số liệu để so sánh với các nước ở trong khu vực ạ. Okay. We'll talk a little bit more about that. So why does all of this matter to Vietnam? Why should you, as doctors, care about chronic pulmonary aspergillosis? Tại sao why azole is why we should worry? Và tại sao mình lại lo lắng về vấn đề về bệnh Aspergillosis ở Việt Nam ạ? So, because as chronic pulmonary aspergillosis is likely to be common, sorry, the edge of the map has got cut off, but here you should see Vietnam as having a big problem with chronic pulmonary aspergillosis compared to other countries in the world. Như là Việt Nam có cái số lượng người bị nấm mãn tính rất là lớn so với trên toàn thế giới ạ. And in fact, we estimate that in Vietnam each year there should be around 55,000 patients suffering with chronic pulmonary aspergillosis. Each year. Each year. Nghĩa là người ta ước tính rằng là mỗi một năm mình có 55.000 ca nấm phổi mãn tính do Aspergillus. But in fact, as you probably are aware, we diagnose far fewer cases than that. Maybe it's because people don't think of the infection,
or because the diagnosis is quite difficult, or because the labs don't have the test that we need. So in fact, far fewer cases are diagnosed each year. Nhưng mà mỗi một năm thì mình chẩn đoán là được là vô cùng ít, có thể là do là bác sĩ thì không nghĩ đến, hoặc là mình không đủ các test để mình làm chẩn đoán. And that's a problem because chronic pulmonary aspergillosis has a high mortality. And if you diagnose and give the patient the right treatment, you can reduce the mortality by 50%. Nếu như mà bệnh nhân nấm phổi mãn tính thì có cái tỷ lệ tử vong rất là cao, nhưng nếu mình cho bệnh nhân được điều trị thì nó sẽ giảm được rất là nhiều, giảm được 30% cái tỷ lệ chết ạ. And something that makes diagnosing chronic pulmonary aspergillosis in Vietnam very difficult is that we have a lot of tuberculosis. And of course, chronic pulmonary aspergillosis looks very much like recurrent TB, and it normally affects people who've had TB before. So how can you tell with your patient who has cough, fever, weight loss, coughing up blood? How can you tell it's TB or it's aspergillosis? It's very difficult. Thỉnh thoảng thì chẩn đoán Aspergillus mãn tính ở Việt Nam thì rất là khó, bởi vì bệnh ở Việt Nam thì có một cái như là rất là nhiều bệnh nhân lao, và khi mà bệnh nhân lao mà người ta đến khám ấy, thì mình sẽ nghĩ là rằng là người ta bị lao tái phát, vì các triệu chứng thì giống nhau trong chuyện rằng là sụt cân, ho, khạc đờm, ho ra máu, là những cái đó thì nó rất là giống nhau, và thường thì người ta nghĩ rằng là đấy là một cái ho ra máu tái phát, đấy là một cái lao tái phát chứ không phải là một cái nấm mãn tính. Okay, so diagnosis and the burden of disease is one problem for Vietnam. And another problem, is resistance. Thứ nhất là diagnosis and burden. Là cái gánh nặng về bệnh mãn tính, gánh nặng về cái số ca và chẩn đoán, đó là vấn đề thứ nhất ở Việt Nam, và vấn đề thứ hai đó là kháng thuốc. And as I explained a little bit before, we're all inhaling Aspergillus spores from the environment. And if those spores come from an environment that has a lot of contamination with azoles, then probably we inhale resistant spores. Như là chúng ta ấy, thì là giống như cái slide trước ấy, thì là hàng ngày chúng ta hít là rất là nhiều cái bào tử nấm vào trong phổi ấy, thì có những cái bào tử nấm đã từng được tiếp xúc với ozone. And when I've spoken to farmers in Cà Mau province, I hear from them that they use azoles a lot. So when you're growing rice over 90 days, they apply azoles 5 times in the process. And same for fruit to stop fungal infection. And the same for shrimp farming. They put azoles into the water. Thì anh này cũng đã nói chuyện với những người làm nông dân ở Cà Mau ấy ạ. Thì họ nói rằng là họ dùng ozone rất là nhiều, trong một cái chu kỳ 90 ngày thì họ sẽ phải phun 5 lần, và họ phải dùng cái đấy khi mà trong một cái chu kỳ 90 ngày để trồng lúa thì họ phải phun 5 lần, và họ cũng dùng ozone trong việc trồng các cây trái và nuôi tôm ạ. And the consequence of that high azole use is that here, this is some soil samples that we grew from Cà Mau province. On the left-hand side, it's just a normal agar plate. And the right-hand side, this is an agar plate with quite high concentration of azole antifungal. But you can see there's still lots of fungus that can grow on that plate. Thế thì trên hai cái đĩa này thì là họ lấy những cái ozone, lấy những cái con nấm Aspergillus của mình để họ cấy ở trên môi trường ạ. Thì trên hai cái đĩa này thì một cái đĩa đĩa đầu tiên mà mọc nhiều là đĩa không có ozone, và đĩa thứ hai thì họ có ozone vào trong. Thì họ thấy rằng là ngay kể cả cái đĩa thứ hai là cái đĩa mà có ozone thì có là rất là nhiều những cái khuẩn lạc mọc. And in fact, what we found was this very high percentage of the fungus from the environment is resistant to azoles. So 60% to itraconazole, 71% to posaconazole, 44% to voriconazole. And you can see here the comparisons to other countries, some small data from Thailand, UK, Italy, Switzerland, and Australia. The rates of resistance here are very, very different. Thì cái này là cái nghiên cứu của anh ấy thực hiện ở trong những cái nấm Aspergillus ở ngoài môi trường ạ. Thì mình thấy rằng là tỷ lệ kháng thuốc ở Việt Nam của mình là rất là cao, 60% với itraconazole, 71% với posaconazole và 44% với voriconazole, và so sánh với các quốc gia khác thì mình thấy là cái số liệu của mình là khác biệt là rất là nhiều so với những quốc gia khác ạ. So far we only know that this is a problem in Cà Mau province and a similar rate of resistance in Ho Chi Minh City. And we plan to do more sampling in the rest of the country. We imagine it's similar everywhere, but we need to confirm.
rest province in country. Những cái này thì số liệu này mới chỉ là của Cà Mau với cả Hồ Chí Minh, và trong thời gian tới thì anh sẽ tiến hành là làm ở các tỉnh khác của Việt Nam ạ. Okay, so that's some things that we've discovered and some issues from around the world. And the last thing we'll talk about is how does this influence our clinical work, our decision making. Thì vừa rồi thì anh có nói tổng quan về bệnh nấm trên thế giới và những cái vấn đề của Việt Nam, thì bây giờ I don't know. và cái vấn đề đó thì liên quan, nó ảnh hưởng như thế nào đến lâm sàng ạ? Okay, so number one, which I hope I convinced you with those numbers, is that we are not diagnosing enough chronic pulmonary aspergillosis. That means a lot of patients, they don't get diagnosed, and because of that, they can't receive the proper treatment. Thì có rất là nhiều bệnh nhân mắc bệnh nấm phổi mãn tính ở Việt Nam không được điều trị, không được chẩn đoán và không được điều trị ạ. So we need to get better at identifying those patients. And the first step is for all of us in our clinical work to be really thinking about chronic pulmonary aspergillosis. Remember, it's common. So 12% of people who had cavitary TB within 2 years will have chronic pulmonary aspergillosis. That is many thousands and thousands of patients in a hospital like this. So we need to think about it. Thế thì làm thế nào để làm được việc đó, thì chúng ta cần phải nhớ rằng là Aspergillosis thì không phải là một bệnh không phổ biến. Nó chiếm 12% ở những bệnh nhân mắc lao hang trong vòng 1-2 năm đầu. Thế thì ví dụ như với hàng trăm nghìn ca thì mình sẽ có rất nhiều những ca mắc nấm phổi mãn tính. Thì do vậy là khi mình khám bệnh nhân thì mình cần phải nghĩ ở trong đầu mình là có thể là nấm phổi mãn tính. As Dr. Knop can tell you, to achieve the diagnosis is quite difficult. It needs a combination of radiology, chest X-ray or CT scan with some other evidence specific for Aspergillus, which can be serology or microbiology. Thì chẩn đoán nấm phổi mãn tính thì cần có một cái sự hợp tác, phải có những cái dấu hiệu ở trên chẩn đoán hình ảnh và có những cái xét nghiệm đặc hiệu để khẳng định đấy là Aspergillus. Thì có thể là mình dùng huyết thanh học hoặc là mình dùng nuôi cấy ạ. But the clearest advice is if you have a apparent recurrent TB patient and they are smear negative, really want to consider if this could actually be chronic pulmonary aspergillosis and check serum IgG and send sputum for fungal culture. Với một bệnh nhân mà mình chẩn đoán là lao phổi AFB âm tính thì mình có thể là cân nhắc lại xem có phải đó là một cái ca nấm phổi do Aspergillus mãn tính hay không, bằng việc là mình chụp X quang ngực và mình thử mình gửi cái mẫu đờm để cấy nấm Aspergillus. And how about treatment? Well, international guidelines recommend that we treat people with oral azoles, so either itraconazole or voriconazole, and for a long time, 6 months to 1 year. Theo các hướng dẫn quốc tế thì những bệnh nhân mà mắc nấm phổi mãn tính thì được khuyến cáo là sử dụng azole, thường là itraconazole và voriconazole vào mới một thời gian dài, ít nhất là 6 tháng ạ. The problem is that we don't know for sure if that treatment is effective when there is resistance. Nobody has done a trial, but that is the existing guidance. Vấn đề rằng là mình không biết rằng là cả với những cái sử dụng thuốc theo guideline như thế thì thật sự có hiệu quả hay không, khi mà mới một cái tình trạng thì kháng thuốc cao như thế ở trong thử nghiệm. So where possible, it's good to grow the fungus and to test the susceptibility to make sure the treatment the patient is going to receive for a long time is likely to be effective. Do vậy thì với mỗi một bệnh nhân mà cho điều trị thuốc thì mình nên là cấy nấm và mình làm cái kháng sinh đồ, bởi vì là bệnh nhân dùng thuốc trong một thời gian dài ạ. And here I've included a quote from the international guidelines on aspergillosis, which says, and it's hypothetical, if resistance rates are over 10%, maybe monotherapy with azoles is not a good idea, and we should actually give people combination therapy with voriconazole and echinocandin. Combined with echinocandin and voriconazole. Và với những nơi mà có tỷ lệ kháng trên 10% ấy ạ, thì người ta nói rằng là sử dụng azole một cách đơn độc thì có thể là không hiệu quả và cần phải phối hợp azole với cả echinocandin ạ. So this kind of guidance has very serious implications for Vietnam, and we're not sure whether it's good advice or not good advice. And for that reason, we are very keen to do more research on chronic pulmonary aspergillosis
in somewhere like National Lung Hospital, where there are likely to be lots of patients. And so we can work out what is the best treatment approach for these patients and how many of our patients, not just the environment, how many of the patients have resistant infections. Và do vậy thì với cái vấn đề mà rất là nghiêm trọng như vậy thì anh rất là muốn được làm những nghiên cứu, và đặc biệt là cái nghiên cứu ở trong Bệnh viện Phổi Trung ương, thì để họ biết được rằng là có bao nhiêu bệnh nhân mà được chẩn đoán nấm phổi mãn tính thì có kháng thuốc và làm thế nào để điều trị được. So hopefully in a few years we have all the answers to share with you at the next meeting. Và hy vọng rằng là trong vòng vài năm tới thì sẽ trả lời được tất cả những câu hỏi trên ở những cái buổi hội thảo tiếp theo ạ. Okay, so thank you very much for your attention. It's great to see so many people here, and I'm happy to answer questions or whatever. Anh ấy là cảm ơn mọi người đã lắng nghe và có câu hỏi gì không ạ?